Chào các bạn. Trong cuộc sống, chắc hẳn nhiều người trong chúng ta được nghe và chứng kiến câu chuyện liên quan đến hoang tưởng và ảo giác. Ví dụ như nhìn thấy ma quỷ, nói chuyện với người âm, hay nhìn con người lại thành con vật, nhìn con vật lại thành con người, vân vân. Và đôi khi trong cuộc sống chúng ta bắt gặp những hình ảnh thanh niên ngáo đá, khỏa thân chạy nhảy nhong nhong ngoài đường, trèo tường, trèo cột điện, đu dây như người nhện. Thế rồi có những phụ nữ quần áo tả tơi, đầu tóc rũ rượi, vừa đi vừa chửi, gặp ai cũng chửi, không gặp ai cũng chửi một mình. Rồi có những trường hợp bị ảo giác người tình, đó là những người học hành giỏi giang, hình thức sáng lạng, gia thế tốt, nhưng sau một cuộc tình thất bại, họ bị ảo giác người tình mà chúng ta hay gọi là điên tình. Những người này cứ thấy người khác giới là họ lại nhận là người yêu và họ thường gần gũi, ôm hôn. Và rất nhiều chị em phụ nữ gặp phải người đàn ông điên tình thì sợ chạy bán sống bán chết. Những người này là những người mắc căn bệnh hoang tưởng ảo giác. Vậy thì hoang tưởng ảo giác là gì? Nguyên nhân và triệu chứng căn bệnh này như thế nào? Có cách nào để chữa trị căn bệnh này không? Chúng ta hãy cùng nghe phân tích về hoang tưởng ảo giác trên cơ sở khoa học. Hoang tưởng ảo giác là triệu chứng loạn thần của nhiều bệnh tâm thần khác nhau. Người bệnh hoang tưởng rối loạn tri giác, tức là tri giác không có đối tượng, nghĩa là nhìn thấy, nghe thấy những thứ không có thật. Hoặc là tri giác phản ánh sai đối tượng, nghĩa là nhìn cái này lại thành cái kia. Nhưng người bệnh lại luôn cho rằng mình đúng mà không thể giải thích phê phán được. Và bệnh ảo giác gây ra nhiều tác hại cho người bệnh, cho gia đình và xã hội. Hiện nay chưa có một xét nghiệm nào phát hiện được chính xác bệnh này. Chính vì vậy mà nhiều người mê tín dị đoan lợi dụng điều này phán là người bệnh bị ma nhập, rồi hướng cái người nhà bệnh nhân cách chữa bằng cách cúng tế. Nhưng người bệnh không những không khỏi mà còn nặng thêm. Có 5 loại ảo giác mà chúng ta thường gặp nhất. Đó là 1 là ảo thanh, 2 là ảo thị, 3 là ảo khứu và vị giác, 4 là ảo xúc giác, 5 là ảo nội tạng và sơ đồ cơ thể. Ảo thanh tức là nghe thấy âm thanh bên tai, đôi khi chỉ là những ảo thanh thô sơ như tiếng chuông, tiếng còi, tiếng máy nổ, tiếng súng, tiếng nhạc vân vân. Nhưng âm thanh thường gặp nhất là tiếng người nói rất là rõ rệt như tiếng chuyện trò. Và nội dung tiếng nói thường là chế nhạo, cảnh báo, đe dọa, báo hiệu một điều không lành, hoặc là bình phẩm, chửi rủa, thậm chí là ra lệnh cho người bệnh. Ví dụ như người già thường bị ảo thanh, đó là họ nghe thấy những âm thanh của người khác, thậm chí là nghe thấy âm thanh của người đã chết và cứ thế làm nhảm, nói chuyện mà không biết là nói những cái gì. Rồi là những người điên đi ở ngoài đường cứ làm nhảm chửi bới luôn mồm mà không biết là họ chửi ai. Thực ra là họ bị ảo thanh. Họ nghe thấy âm thanh chửi rủa của người khác mặc dù là không có thật và họ chửi lại những ảo thanh đó. Loại ảo giác thứ hai là ảo thị. Ảo thị thì thường kết hợp với ảo thanh. Người bệnh nhìn thấy những hình ảnh mà không có trong thực tế. Ví dụ như nhìn thấy Phật Bà Quan Âm, nhìn thấy Đức Chúa Trời, nhìn thấy ma, vân vân. Hoặc nhìn những hình ảnh trong thực tế nhưng phản ánh sai lệch so với thực tế và thường xuất hiện ở người quá mệt mỏi, hoảng hốt, nhiễm độc, loạn thần, vân vân. Ví dụ người say rượu nhìn một sự vật thì lại thành 2, 3, 4 sự vật. Hay người sử dụng ma túy bị ngáo đá. Và thực tế đã xảy ra nhiều vụ án mạng do kẻ ngáo đá bị ảo giác gây ra. Ví dụ như trường hợp bị cáo ở Long Biên, Hà Nội, sau khi sử dụng ma túy thì nhìn người yêu bên cạnh thành một con chăn to lớn, lưỡi dài và đỏ lòm, uốn éo trườn tới như sắp tấn công mình. Thế là bị cáo dùng móc treo quần áo đánh tới tấp vào cô gái. Thấy không ăn thua, hắn cầm cả ghế gỗ phang vào cô gái, mặc cho cô gái la hét van xin, nhưng cuối cùng là nhát dao kết thúc mạng sống của cô gái. Và trường hợp bị cáo bị ảo thị do ngáo đá, nhìn xung quanh toàn thấy ma quỷ, nên đã lấy khúc gỗ đập loạn xạ và đập trúng đầu bà nội của bị cáo. Loại ảo giác thứ ba là ảo khứu và ảo vị giác. Hai loại này thường đi đôi với nhau và xuất hiện cùng hoang tưởng. Người bệnh thường ngửi thấy những mùi khó chịu hôi thối trong đồ ăn thức uống và người bệnh nghi là mình đang bị đầu độc, đang bị hãm hại và họ thường nghi cho chính những người thân sống chung với mình. Loại ảo giác này thường gặp ở những người bệnh tâm thần phân liệt,
u não, động kinh, vân vân. Loại ảo giác thứ tư là ảo giác xúc giác. Người bệnh có cảm giác như kim châm, điện giật, tê lạnh, ẩm ướt, nóng bỏng và có nhiều trường hợp thì thấy như có sâu bọ hay sinh vật lạ bò dưới da. Ảo giác xúc giác thì thường xuất hiện trong trường hợp loạn thần nhiễm độc, sử dụng rượu, cocaine, các loại ma túy, vân vân. Và cũng có thể gặp ở những người mắc bệnh tâm thần phân liệt, loạn thần nhiễm trùng. Loại ảo giác thứ 5 mà chúng ta thường gặp là ảo giác nội tạng và ảo giác về sơ đồ cơ thể. Người bệnh cảm thấy rõ ràng trong người có những dị vật, những sinh vật trong cơ thể, trong nội tạng của mình. Ví dụ như cảm giác đỉa trong tai, rắn trong bụng, ếch trong dạ dày, nước chảy trong đầu, điện giật trong tim, tay chân biến đổi, ma quỷ nhập vào người, hoặc cảm giác bị sờ mó, hiếp dâm, vân vân. Thường gặp ở những bệnh tâm thần phân liệt và người có di chứng tâm thần phân liệt. Trong thực tế chúng ta thường thấy nhiều trường hợp sau khi bị điên thì xem bói, gọi dí, chữa bệnh bằng phù phép. Đó chính là những người bệnh ảo giác, có ma quỷ nhập vào người, cảm giác như có thần thánh nhập vào người và họ hoang tưởng mình có thể chữa được bệnh. Cho nên ai tin họ chính là tin vào những người điên, và hành vi đó chính là hành vi mê tín dị đoan, chúng ta cần bài trừ. Ngoài 5 loại ảo giác trên thì còn có một số loại ảo giác khác như là ảo thanh cơ năng, ảo giác dở thức, dở ngủ, vân vân. Vậy thì nguyên nhân gây ra ảo giác là gì? Hiện nay chưa tìm ra được nguyên nhân chính xác, nhưng nguyên nhân thứ nhất là nguyên nhân di truyền, tiền sử gia đình có người mắc bệnh tâm thần phân liệt. Nguyên nhân thứ hai là nguyên nhân mất ngủ. Mất ngủ là hậu quả của các bệnh lý khác, ví dụ như rối loạn trầm cảm, rối loạn sử dụng rượu, bia và sử dụng các chất ma túy. Sử dụng rượu bia, nhất là sử dụng các loại ma túy, sẽ có những hội chứng hưng cảm vô cùng mạnh mẽ, biểu hiện như hưng phấn cảm xúc, vui vẻ, yêu đời, tự tin, tự cao, hưng phấn tư duy, nói nhanh, nói nhiều, nói vô cùng phong phú, và hưng phấn vận động là thích hoạt động và hoạt động nhiều, không biết mệt mỏi, dễ bị kích thích bởi những âm thanh và ánh sáng nhấp nháy. Giảm nhu cầu ngủ, chỉ ngủ 1 đến 2 tiếng một ngày mà không hề thấy mệt mỏi. Chính vì vậy mà các chức năng của bộ não làm việc quá sức, gây rối loạn chức năng não. Cái này chúng ta có thể xem thêm video giải mã giấc mơ cực dễ hiểu và video sự cám dỗ của bia rượu phần 1 của cô giáo Mignon. Khi sử dụng các chất kích thích thì gây ra các bệnh trong cơ thể như tim, huyết áp cao, do tim đập nhanh, tăng huyết áp, giãn đồng tử, đổ mồ hôi, gây sức ép cho gan. Khi các chức năng não bị rối loạn hoạt động như chức năng thị giác, thính giác, khứu giác, vân vân, thì não phản ánh sự vật hiện tượng bị sai lệch, nhìn cái này lại ra cái kia và xuất hiện ảo giác. Từ sự phản ánh sai lệch dẫn đến người bệnh có những suy nghĩ, cảm xúc, hành vi, tác phong không còn phù hợp với thực tại khách quan và môi trường xung quanh, để lại những hậu quả xấu và có thể gây nguy hiểm cho xã hội. Vậy thì có cách nào để chữa trị căn bệnh này không? Cách chữa trị cực kỳ khó vì người bệnh thường không hợp tác. Người say thì không nhận mình say, người nghiện không nhận mình nghiện, người điên không nhận mình điên. Để giúp họ chữa trị, trước tiên chúng ta phải trả lời được 4 câu hỏi. Câu hỏi 1, thời gian họ bị lâu chưa để chúng ta biết mức độ nặng hay nhẹ. Câu hỏi 2, tiền sử gia đình có ai bị tâm thần hay không. Câu hỏi 3, trước đó có bị mất ngủ không và mất ngủ vì lý do gì, ví dụ như vì bị trầm cảm, hay vì sử dụng các chất ma túy, hay vì nghiện rượu bia, vì nghiện internet, nghiện game, hay là xem phim quá nhiều. Và câu hỏi 4 là những biểu hiện của họ như thế nào. Biện pháp chung là sử dụng kết hợp cả tâm lý trị liệu và dược lý trị liệu, như động viên họ đi khám và điều trị ở các cơ sở chuyên khoa, điều chỉnh suy nghĩ đã bị bóp méo của họ, động viên giúp đỡ điều chỉnh lối sống sinh hoạt, và có các cái biện pháp để vượt qua được trầm cảm. Cái này chúng ta tham khảo xem thêm ở video vượt qua trầm cảm của cô giáo Mignon. Hay là động viên họ đi cai nghiện, động viên họ uống thuốc theo chỉ dẫn.
Cuối cùng, cô giáo Mignon rất mong những chia sẻ này sẽ phần nào giúp ích được cho những người bệnh đang gặp tình trạng hoang tưởng ảo giác, sớm tìm cách chữa trị để có cuộc sống bình thường, giản đơn và hạnh phúc. Nếu thấy video hữu ích, hãy bấm đăng ký kênh để theo dõi những video sau. Xin trân trọng cảm ơn.